Sự tích Hoa Quỳnh. Truyền thuyết Trung Hoa kể rằng, vào thời nhà Tùy, năm 605 đến 617, bên xứ sở Đại Quốc xa xôi, trong một ngôi làng nghèo nhỏ, có một bà mẹ góa với công việc hàng ngày là bán hàng ăn cho những nho sinh trong trường làng. Bà có 3 người con, nhưng phải một mình tảo tần gồng gánh nuôi con, vì chồng bà đã không may tử trận. Trong 3 người con của bà, có một cô gái tên là Quỳnh, năm ấy vừa tròn 15 tuổi. Ngày ngày Quỳnh cũng theo phụ mẹ bán hàng để nuôi các em ăn học. Quỳnh là một cô gái trắng trẻo xinh đẹp, nết na thùy mị, nên được rất nhiều anh chàng nho sinh để ý. Cô không chỉ đẹp ở vẻ bề ngoài, mà cả nội tâm tính cách của cô cũng được rất nhiều người yêu quý. Bởi cô luôn nhỏ nhẹ và chưa làm mất lòng ai bao giờ. Có chàng trai tên là Giao, một nho sinh thanh tú lịch thiệp và học rất giỏi. Ngày nào chàng cũng đi qua và mua xôi của Quỳnh, và rồi chàng để ý và si mê nàng từ lúc nào không hay. Chàng quyết tâm gắng học để thi đỗ đạt làm quan, để về hỏi Quỳnh làm vợ. Quỳnh cũng đã có cảm tình với chàng và chỉ chờ chàng ngỏ lời. Ở trường cũng có một nho sinh là con nhà quan trong vùng. Mặc dù đã có vợ, nhưng hắn vẫn đem lòng si mê Quỳnh. Hắn cậy mình là con quan có chức có quyền, nên muốn chiếm đoạt nàng về làm vợ lẽ. Quỳnh rất sợ, luôn tìm mọi cách để né tránh hắn, vì thế hắn rất bực tức. Có lần, hắn đã đem vàng bạc châu báu qua nhà hỏi cưới nàng, nhưng Quỳnh và mẹ nàng đã khôn khéo từ chối. Hai mẹ con Quỳnh dùng đủ kế trì hoãn và thầm mong sao cho chàng Giao kia mau mau đem lễ vật đến nhà hỏi. Thế rồi, kỳ thi năm đó cũng tới. Chàng Giao nói lời hẹn ước với Quỳnh trước khi lên đường về kinh ứng thí. Kể từ ngày chàng đi, 3 năm đã trôi qua mà không hề có một tin tức gì về. Chàng nho sinh con quan lại đem lễ vật sang dạm hỏi lần nữa. Lần này thì không cách gì từ chối được. Nhưng Quỳnh không thể nào làm vợ bé của một tên con quan vốn học dốt, hợm hĩnh, lại chỉ biết đem tiền bạc châu báu ra để mua chuộc tình cảm của người khác. Nàng suy nghĩ, rồi quyết định xin phép mẹ cạo đầu lên chùa đi tu. Trớ trêu thay, khi Quỳnh vừa vào cửa chùa thì chàng Giao với áo mão kim khôi trở về làng. Vừa về đến là chàng liền hỏi thăm đến Quỳnh. Biết tin nàng đã lên chùa đi tu, chàng vô cùng đau khổ, tự oán trách mình, sao không trở về tìm Quỳnh sớm hơn thì đã không xảy ra chuyện buồn như vậy. Nhưng thực sự thì chàng vì bận việc quan trị thủy giúp dân nên không thể nào về sớm hơn được. Vừa hoàn thành xong nhiệm vụ là chàng liền xin phép nhà vua cho chàng về thăm lại quê nhà. Về phần Quỳnh, mặc dù đã lên chùa, nhưng nàng vẫn không thể nào quên được hình bóng của chàng Giao. Nàng cũng không thể nào rời chùa được, vì khi đã vào chùa, xuống tóc đi tu là đã cắt đứt mọi duyên nợ với trần đời. Mặc dù rất nhớ chàng, nhưng khi chàng Giao đến thăm, nàng đã tránh mặt không gặp. Vì một phần nàng sợ rằng chàng sẽ đau lòng khi nhìn thấy vẻ ngoài tiều tụy của mình. Hơn nữa, quy ước của nhà chùa lúc bấy giờ là đã đi tu là không được phép nói chuyện với người khác giới. Nàng cố gắng quên đi tất cả sự đời,
dồn tất cả tâm trí mình vào tiếng kệ lời kinh. Nhưng vì quá đau buồn, tâm tư nặng trĩu, Quỳnh ngã bệnh, không ăn uống được gì, rồi chết. Nhà chùa xót thương trước tình cảnh của nàng. Họ đem xác nàng thiêu thành tro, rồi thổi hồn vào một bức tượng đồng trinh. Một nhúm tro tàn bay ra, rơi xuống bãi đất trống trước cổng chùa. Vài hôm sau, người ta thấy chỗ đó mọc lên một loài cây, có lá mà không có cành. Hoa có màu trắng muốt, chỉ nở vào lúc nửa đêm, và hương thơm ngào ngạt bay đi rất xa. Người ta liền lấy tên nàng để đặt tên cho loài hoa này, đó là hoa Quỳnh. Về chàng Giao, sau hàng chục lần lên chùa mà không sao tìm gặp được Quỳnh thì cũng rất đau buồn. Chàng trở về thẫn thờ, không ăn không uống, rồi cũng bị bệnh tương tư mà chết. Từ chỗ mộ chàng bỗng mọc lên một loài cây có cành mà không có lá. Người ta đem cây đó về trồng bên cạnh cây Quỳnh, thì Quỳnh bỗng tựa vào thân cây đó vươn lên tươi tốt và nở hoa. Từ đó người dân có tục trồng Quỳnh cạnh Giao, là có nghĩa đó. Bông hoa Quỳnh với vẻ đẹp trong trắng khiêm nhường. Chỉ những ai hay thức đêm mới có thể thưởng thức được vẻ đẹp thầm kín độc đáo của hoa Quỳnh, bởi hoa Quỳnh chỉ nở về đêm. Loài hoa này cũng chỉ nở trong một thời gian ngắn ngủi. Khi vầng dương hé rạng, hoa sẽ hạ mình xuống để nhường lại không gian và những tia sáng lung linh cho muôn hoa khác khoe sắc đưa hương. Vì vậy mà trong dân gian có câu hát ru: bông Quỳnh rụng xuống cội Quỳnh, dù ai ngậm ngọc dỗ mình đừng siêu.